Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, trong video hôm nay, tôi xin giới thiệu với các bạn cách đi metro ở Nga như thế nào. Để đi metro, các bạn cần tra cứu bản đồ metro để biết được các tuyến đi nào, quãng đường đi ra sao. Bản đồ thì các bạn có thể tra cứu trên bản đồ hoặc trên điện thoại qua ứng dụng Yandex Metro. Trên ứng dụng Yandex Metro, các bạn nhìn thấy có 15 tuyến chính và 14 tuyến phụ đi khắp Moscow và các ga hiện có. Đầu tiên, các bạn cần xác định vị trí của mình đang đứng gần metro nào nhất, tức là điểm bắt đầu xuất phát và tên nhà ga đó là gì. Khi mở ứng dụng lên, hệ thống sẽ tự động dò tìm vị trí của các bạn qua hệ thống định vị. Các bạn sẽ nhận biết thông qua nhà ga bắt đầu xuất phát có hình chữ A màu hồng. Ví dụ, vị trí tôi đang đứng đây gần nhà ga Nizhegorодskaya có biểu tượng là chữ A màu hồng. Tiếp theo bạn phải xác định nơi bạn cần đi đến. Ví dụ, bạn cần đi đến quảng trường đỏ và tôi sẽ đi đến metro gần nhất, đó là nhà ga Biblioteca imeni Lenina. Ở đây có 4 nhà ga nằm cạnh nhau, vậy nên tôi phải chấm đúng vào nhà ga Biblioteca imeni Lenina. Sau đó các bạn ấn chữ tu. Rồi, vậy là đã hiện lên quãng đường chúng ta cần đi. Các bạn nhìn trên bản đồ, đây, chúng ta cần phải đi qua 7 nhà ga và ga đến là ga thứ 8 và chúng ta cần phải chuyển tàu 3 lần tại các ga. Khi đến nhà ga Aviamotosnaya, các bạn cần chuyển sang đường tàu màu vàng và đi đến nhà ga Plosat Ilicha. Các bạn lại chuyển sang nhà ga Rimskaya của đường tàu màu xanh lá cây. Và các bạn đi tiếp đến nhà ga Srechensky Bulvar. Sau đó các bạn lại chuyển sang nhà ga Chistyi Prudny của đường tàu màu đỏ. Đến đây các bạn đi thẳng đến nhà ga Biblioteca imeni Lenina là nơi các bạn cần đi đến. Lưu ý, nếu các bạn không biết tiếng Nga hoặc tiếng Nga của các bạn còn kém, các bạn không thể nghe được phát thanh viên trên tàu báo đoàn tàu đã đi đến nhà ga nào, thì bạn phải nhớ và đếm từng nhà ga đã đi qua để biết được bến nào là bến cần xuống. Đây là cách đơn giản nhất mà tất cả những người không biết tiếng Nga đều làm như vậy. Nhìn trên bản đồ, các bạn nhìn thấy hành trình chúng ta sẽ đi hết 37 phút, kể cả thời gian đi bộ để chuyển đổi tàu. Thời gian này là tương đối chính xác, vậy nên ở Nga nếu muốn gặp người yêu đúng giờ hoặc không đi làm muộn thì cách tốt nhất là đi tàu điện ngầm. Vậy nên số lượng người đi dưới lòng đất vào giờ cao điểm đông vô kể. Nếu số lượng người này mà tràn lên mặt đất thì không biết đường sẽ tắc đến mức độ nào. Tôi sẽ có một video riêng giới thiệu về hệ thống metro ở Moscow, Liên bang Nga. Mời các bạn đón xem. Vậy là xong. Các bạn đã hiểu được sơ qua chặng đường cũng như các nhà ga mà các bạn phải đi qua. Tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đi cụ thể như thế nào và những điều cần chú ý khi đi tàu điện ngầm để không bị lạc và để cho người Nga họ không coi thường mình. Đây rồi, đây là một trong những nhà ga tàu điện ngầm với nét đặc trưng dễ nhận thấy, đó là chữ M màu đỏ trước cửa nhà ga. Chúng ta đi vào nhà ga. Ngay lối vào nhà ga hiện nay luôn có một cái cổng kiểm soát an ninh. Cách đây 4 năm thì không có. Từ khi có các vụ đánh bom tự sát tới tàu điện ngầm thì người ta đã lắp đặt hệ thống kiểm soát an ninh. Bước đầu tiên, chúng ta cần mua vé. Bạn có thể mua vé tại quầy, tức kassa, hoặc mua tại máy bán vé tự động. Bạn có thể thanh toán bằng thẻ ngân hàng hoặc tiền mặt. Giá vé một lượt hiện nay là 57 rúp, tức khoảng 18.000 đồng tiền Việt Nam. Giá vé cho 2 lượt là 114 rúp, tức khoảng 35.000 đồng tiền Việt Nam. Bạn mua càng nhiều lượt thì giá càng rẻ. Nếu bạn mua vé cho một tháng thì hết 2.900 rúp cho 70 lượt, tức là khoảng 940.000 đồng tiền Việt Nam. Riêng sinh viên thì luôn được giảm giá tối đa, giá vé chỉ có ý nghĩa tượng trưng. Vì với 405 rúp, tức khoảng 132.000 đồng tiền Việt Nam, bạn có thể thoải mái đi lại trong vòng một tháng và không hạn chế số lượt. Và cái vé này, bạn có thể đi được tất cả các loại phương tiện công cộng hiện có của Moscow như autobus, xe điện bánh hơi, tàu điện nổi, vân vân. Tuy nhiên, nếu là sinh viên, các bạn cần lưu ý, tuy không hạn chế số lượt, nhưng khoảng cách giữa mỗi lần quẹt thẻ là không dưới 5 phút. Và bạn cẩn thận khi cho người khác mượn thẻ, vì nếu không may nhân viên nhà ga phát hiện bạn dùng thẻ không đúng như tên trên thẻ sinh viên thì bạn sẽ bị tịch thu. Và khi đã bị tịch thu thì làm lại rất phức tạp. Vì cái thẻ này vừa là thẻ ngân hàng dành cho sinh viên, vừa là thẻ để mở cửa vào ký túc xá, vừa là để đi các phương tiện công cộng, vân vân. Nó giống như một cái chìa khóa vạn năng dành cho sinh viên. Vậy nên các bạn hết sức lưu ý. Ở Nga thỉnh thoảng cũng nhìn thấy thanh niên trốn vé, nhưng chắc là những thanh niên nghịch ngợm, họ nhảy qua hàng rào rồi bỏ chạy. Các bạn sẽ chứng kiến những tình huống rất thú vị bên trong metro. Vậy là chúng ta đã mua vé xong. Để đi được vào bên trong, bạn phải quẹt thẻ để mở rào chắn. Các bạn chỉ cần đặt thẻ lên cái hình màu vàng là cửa sẽ tự động mở và bảng điện tử sẽ hiện lên vé của bạn sẽ còn giá trị cho bao nhiêu lượt đi tiếp theo.
Thường lối đi xuống nhà ga thường là thang cuốn rất dài, cũng có một số nhà ga nằm ở nông trên mặt đất thì chỉ cần đi cầu thang bộ. Khi xuống hết cầu thang, các bạn nhìn lên trên, các nhà ga nào nằm ở phía đường tàu bên nào. Ví dụ, các nhà ga ghi ở bên trái thì tàu thường nằm ở bên trái, các nhà ga ghi ở bên phải thì tàu thường nằm ở phía bên phải. Vậy nên các bạn cần nhớ tên nhà ga cần đến để tìm cho dễ. Các bạn nên dò tìm cẩn thận cho chính xác vì không cần phải vội, cứ trung bình 3 phút có một chuyến tàu và nếu các bạn lên nhầm tàu thì sẽ mất thời gian nhiều hơn. Nếu các bạn không nhớ tên nhà ga hoặc là bạn không có bản đồ metro thì bạn yên tâm, bạn cứ đi đến giữa sân ga luôn có một cái cột màu đỏ ghi chữ SOS, ở đó có bản đồ metro và có cả nút gọi khẩn cấp cho nhân viên nhà ga nếu cần thiết. Sau khi xác định được đoàn tàu cần đi nằm ở phía bên nào rồi thì các bạn đi về phía đó để đợi tàu. Lúc này trên bức tường trước mặt các bạn cũng có ghi tất cả các nhà ga mà tàu sẽ đi đến. Các bạn nhìn và kiểm tra lại một lần nữa cho chắc chắn. Khi tàu đến nơi, các bạn đợi cái tàu dừng hẳn và đứng tránh sang một bên nhường đường cho hành khách xuống. Khi hành khách xuống hết, các bạn mới lên tàu, nhưng chú ý không chen lấn xô đẩy và luôn nhường đường cho người già, người tàn tật, phụ nữ có thai và phụ nữ có con nhỏ, vân vân. Khi vào trong toa tàu, nếu có ghế trống các bạn có thể ngồi, nhưng thanh niên hoặc chỉ đi chặng ngắn thì các bạn nên đứng ở lên xuống cho tiện. Nếu các bạn đang ngồi và thấy có người già, người tàn tật, phụ nữ có thai, phụ nữ có con nhỏ, vân vân thì các bạn nên đứng dậy và nhường ghế cho họ. Đây là phép lịch sự tối thiểu khi đi các phương tiện công cộng ở Nga. Trên tàu các bạn lưu ý không có nói to, không cười đùa, để nó trật tự. Điều quan trọng nhất là sau khi tìm được chỗ cho mình rồi, các bạn phải chú ý lắng nghe phát thanh viên thông báo tàu đang đi đến ga nào. Nếu các bạn không biết tiếng Nga thì các bạn phải đến số ga đã đi qua để xuống tàu đúng nơi cần đến. Lúc xuống các bạn nên cẩn thận kiểm tra lại túi sách của mình để phòng bỏ quên trên toa. Lưu ý là không nên ngủ trên toa tàu vì nếu các bạn ngủ quên, tàu sẽ đưa bạn đến bến đỗ cuối cùng của đoàn tàu và nhiều khi bến đỗ cuối cùng của đoàn tàu cách trung tâm thành phố khoảng mấy chục km và bạn phải đi taxi quay lại. Bạn xuống tàu và bây giờ bạn cần chuyển sang đoàn tàu khác. Các bạn phải chú ý trên các bản chỉ dẫn. Ví dụ bạn cần chuyển sang đoàn tàu màu hồng, bạn phải nhìn xem mũi tên chỉ sang đường tàu màu hồng đi theo hướng nào và bạn đi theo hướng đó. Đây rồi, tôi phải đi theo hướng này. Phải đi qua một cái cầu thang. Rồi đi qua một cái hành lang rất dài. Và lại xuống cầu thang. Đây rồi, một nhà ga khác đây rồi. Cũng giống như lúc trước, chúng ta phải nhớ tên nhà ga cần đến là ga nào và tìm trên bảng chỉ dẫn xem đoàn tàu ta cần đi đến nằm ở phía bên nào. Đây rồi, đoàn tàu ta cần đi nằm ở hướng này. Nào đi thôi các bạn. Chúng ta lại chờ tàu đến và lên tàu. Hôm nay là ngày nghỉ nên đoàn tàu hơi vắng vẻ.
Các bạn để ý trên chỗ tựa lưng của các hàng ghế, họ luôn in biểu tượng ghế dành cho người tàn tật, phụ nữ có con nhỏ, vân vân. Các bạn lưu ý nhé, phải nghe phát thanh viên thông báo ga sắp đến hoặc đếm số ga để khỏi nhầm ga xuống. Và với cách đi lên tàu, xuống tàu, cách chuyển tàu ở tất cả các nhà ga đều giống nhau. Các bạn chỉ cần tự đi một lần thì sẽ nhớ và không bao giờ quên được. Các bạn không sợ lạc vì bên dưới nhà ga có rất nhiều bảng chỉ dẫn và biển nọ nối tiếp biển kia, nên việc tìm kiếm rất dễ dàng và thuận tiện. Và bạn luôn nhớ mẹo đếm ga đã đi qua để xuống đúng ga cần đến. Is on the right. Change here for Moscow Central Circle. Bây giờ tôi sẽ xuống ở nhà ga này và đi lên mặt đất. Các bạn chú ý bảng chỉ dẫn khi lên mặt đất. Thường một nhà ga có rất nhiều lối đi ra. Có lối đi thì để chuyển sang đường tàu khác, có lối đi thì để đi lên mặt đất. Đi lên mặt đất cũng có rất nhiều hướng đi sang các góc phố khác nhau. Vậy nên các bạn cần thêm một bước nữa là xem lại bản đồ để xác định chúng ta cần lên ở hướng góc phố nào. Nếu không chúng ta sẽ phải chui lên chui xuống nhiều lần để đi sang đường. Các bạn nhìn xem, chúng ta sẽ đi lên theo hướng góc phố này. Bây giờ chúng ta đi ra cửa. Ở lối ra chúng ta không cần quẹt thẻ, mà khi chúng ta đi qua, cửa sẽ tự động mở. Chúng ta đã đi ra ngoài. Đây là một nhà ga mới xây dựng theo lối kiến trúc hiện đại, rất rộng và rất đẹp. Có một điều thú vị là các bạn có thể mua vé một lượt, nhưng các bạn có thể đi từ 5 giờ sáng cho đến 1 giờ đêm ở dưới metro, miễn là các bạn có đủ đồ ăn uống và phải nhìn toilet và không được chui lên mặt đất. Bạn muốn dạo chơi dưới đó bao lâu tùy thích. Các bạn thấy đi metro ở Nga có dễ không? Rất dễ các bạn ạ. Lần đầu tiên thì hơi sợ lạc đường, nhưng đi rồi thì thấy dễ luôn. Có rất nhiều điều thú vị khi đi metro. Các bạn hãy đi và tự khám phá nhé.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi. Xin trân trọng cảm ơn.